Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I and class IELTS number 41, we are working on unit 8, my school. Of my book, the book that I wrote, English Vocabulary V1. Ở video này thì lớp IELTS 41 của mình sẽ học bài số 8, My School, nói về trường học của tôi. Trong cuốn sách mình viết đó là cuốn sách English Vocabulary V1, từ vựng tiếng Anh V1 đó. So class, when we talk about my school, we have to talk about my teachers and my friend as well. So let's start first with the word to teach. To teach. Y kéo dài nha mọi người. Teach. Teach. To teach. Teach. And we have the word teacher. Teach. Teacher. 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 To teach. Teacher. Yes. Mấy bạn mà gọi là có mấy bạn nhỏ đọc cái teacher hoài, nghe rất bực mình luôn á. So like children in Vietnam, where they often pronounce like teacher, which is not good. It has to be longer. Teacher. Y kéo dài nha. It's like longer E sound, like E. Teacher. School, and the word school as well. Nó đọc là school, school chứ không phải là school. No, it's pronounced like school. School. Teacher. Teacher. Teach. And friends. Friends, F-R nha. F-R, friends. Một số bạn nó đọc là fan, my fan. Không, sai rồi, không có my fan, it's my friends. My friends. F-R nha. My friends. Okay, let's do my school now. My school, nói về trường học của tôi. Now let's answer this question about yourself. Bây giờ các bạn trả lời những câu hỏi này về bản thân các bạn nhé. Like number one, can you describe? Can you describe your school? Bạn có thể miêu tả cái trường học của các bạn được không? So we have primary. We have primary school. Nó là trường cấp 1. So only students from grade 1 to grade 5 go there. Students from grade 1 to grade 5 go there. Cấp 1 tức là từ lớp 1, những học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 thì đến đó. So okay, that is UK primary school. In the US, we call it elementary. Elementary. School. Because it comes from the word element. Nó đến từ cái từ là element là nguyên tố, thành tố, những điều cơ bản, trường dạy những cái cơ bản. So basically the school that teaches the very basic things are called elementary schools. Schools that teach the very basic things. School that teach the very basic things. Những trường mà nó dạy mà người ta dạy những cái thứ rất là cơ bản. Elements, you know. So elementary schools in US. UK primary school. So we also have secondary school.
high school, college, and university. So secondary school, it's basically trường cấp 2. So students from grade 6 to grade 6 to grade 9 go there. So students from grade 6 to 9 go there. And we also have high school. However, there is a bit of a problem here. Có một vấn đề như sau. High school in the UK, it's a bit different from in the US. Đương nhiên, high school in the UK is a bit different from the US. High school students in the UK are from grade 10 to grade 13. Nó có lớp 13 nha các bạn. Từ lớp 10, lớp 13 nha. So high school students in the UK are from grade 10 to grade 13. However, high school in the US consists of junior means younger, junior high school and senior older high school, senior high school, junior high school. So in the US we say junior high school, junior high school. It's from grade 6 to grade 9, while senior high school, it's from grade 10 to 12. Đó. That is the system, the difference in system, you know. Nó sự khác biệt về cái hệ thống của các nước thôi. It's a difference in the system in different countries, you know. Now, so we have the word college. College. There's a j. College. College means đồng nghiệp, co-worker, những người làm chung với mình. Co-workers, college. Sorry, my mistake. This is cao đẳng đại học chứ. So, ở bên nước ngoài nó không có phân định ra cao đẳng đại học nha các bạn. So in the Western countries, college means the same as university. Cho nên hai thứ này là bằng nhau nha. So college and university are similar in Western countries. In Western countries, college and university. Nhưng mà college là nó thiên về hướng học nghề hơn chứ thầy. Em nghĩ vậy. No, you're talking about vocational school. Vocational school, trường nghề. Không, thực sự là college và university nó như nhau thôi. Bên UK nó gọi là university. US, we call it college. But actually it's the same thing. If people want to learn a trade, learn a skill, they can go to vocational school, and that is different. Trường nghề nha. Okay. Nó chỉ là sự khác biệt, nó chỉ là cái khác biệt về tên gọi, nhưng mà thực sự college và university nó là một thứ nha. College and university are basically one thing. You have to understand that, okay? Now, chỉ có Việt Nam mới chia ra college là cao đẳng, xong mà chia ra university là đại học thôi nha. Nhưng mà thực sự là bên nước ngoài nó là bằng nhau nha. So number 2, what facility? Facility. Facility. Cơ sở vật chất.
Facility, cơ sở vật chất, Fa- cái này là số nhiều. Facilities. Facilities. Facility. Facilities. Facility. Well, you can always check the word if you don't know. And here, Facility. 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 Đó, hai âm xoa trước rồi. Hai âm xoa nè. Facility. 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 So what facilities does your school have? Cái trường các bạn có cái cơ sở vật chất gì? Like for example, football field. Like for example, football field. Có sân đá banh không? Football field. Does it have a tennis court? Có sân quần vợt không? Does it have a gym? Does it have Bóng rổ này. a basketball court, sân bóng rổ? Oh well, they can have badminton court, basketball court, badminton court as well. Bóng rổ với lại đánh cầu lông. What else? Do they have a library? Nó có a library không? Do they have a library? Cái thư viện không? Library. Do they have a library? Yes. And so, do they have a swimming pool? Có hồ bơi không? Do they have a swimming pool? Okay. What kind of students study there? Những loại sinh viên học sinh như thế nào học ở đó? Like what kind of students? You can talk about primary school students. Nó gọi là học viên cấp 1. Secondary school students, học viên cấp 2, or high school student. Or you can talk about university student. Secondary, high school. Yes. We also have a word that it's you need to know this one. Graduate. Graduate school. Graduate school and graduate students. What does it mean? A student who is studying for a degree that is higher than the one received after 4 years of study at a college or university. Một người sinh viên mà đang học một cái bằng cấp mà nó cao hơn là cái bằng mà được nhận sau 4 năm học ở cao đẳng hoặc đại học. Nó gọi là bằng gì? Chính là master, thạc sĩ, bằng thạc sĩ. So basically, graduate student mean master. So basically, we have the word undergraduate student. Undergraduate. So we call them undergraduate. Undergraduate. Under là dưới. Undergraduate is a student who is studying for their first degree at a college or university. Một người sinh viên học sinh mà đang học cho cái bằng cấp đầu tiên của họ ở một đại học cao đẳng nào đó, nó chính là bằng cử nhân. So basically, undergraduate. Thế em thấy cái lễ tốt nghiệp á, có chỗ thì họ viết là graduated, có chỗ thì người ta viết là graduation. Thì hai cái đó It's dùng just như thế nào? It's just a noun and adjective. Khác nhau về danh từ và tính từ thôi mà. It's just different in noun and adjective. So undergraduate, it's a noun. It's undergraduate là người đang học bằng cử nhân. So we have the word graduate student. It's basically người đang học bằng thạc sĩ. Basically, anything that is higher than that. It can be tiến sĩ as well, PhD, or master degree, or PhD degree. Alright, so
What kind of students study there? Là loại sinh viên học sinh nào học ở đó. You can talk about who they are, or you can talk about other things. Like what kind of student you can talk about, like what are their family background. Cái background của họ lớn từ gia đình như thế nào, thành phần gia đình. Like you talk about family background. Are they office workers? Office workers, người làm công trong văn phòng, tức là nhân viên văn phòng á. Nhớ nha, không có officer nha. It's not officers. An officer is someone who works for the government. Sĩ quan là một cái người mà làm việc cho chính quyền mới gọi là sĩ quan, officer nha các bạn. Nhớ điều này nha. Còn mấy bạn làm việc trong văn phòng bình thường không làm chính quyền, các bạn chỉ là office workers thôi. Người làm công trong văn phòng. If you only work in an office, not for the government, you are only an office worker. Now, so family background. Người lao động chân tay, manual labor, lao động chân tay. Or are they other kind of family background? Ở bên nước ngoài nó chia ra phân cấp, nó chia ra đẳng cấp xã hội dữ lắm nha các bạn. So in Western countries there are many social classes, đẳng cấp xã hội, giai cấp xã hội. Trung lưu, thượng lưu nữa này. Nó đó, nó rất rõ ràng luôn. There are many social classes such as high class. High class là quý tộc á, giống kiểu mà cao quý á. High class, middle class, trung lưu. High class là thượng lưu, tầng lớp thượng lưu. Middle class and low class, tầng lớp hạ lưu. Nó chia ra rất rõ ràng luôn, tập phân lớp xã hội rất là kinh luôn á. Like in the Western countries, it's like there are many social classes. Okay, so maybe in Vietnam it's getting there. Nó đang tiến đến mức như vậy đó. It's getting there. Okay. Number 4, is it a public or private school? Nó là trường công hay trường tư? A public school or private school? Public school, trường công, and a private school, trường tư. Do you have to pay tuition fee? To pay tuition fees, trả tiền học phí. Các bạn phải trả tiền học phí hay không, hay là miễn phí? Is it free or do you have to pay tuition fees? And how much do you have to pay? Các bạn phải trả bao nhiêu tiền? Like, how much do you have to pay? Maybe if you study in Hu Tech, for example, or Hoa Sen University in Ho Chi Minh City, maybe I think 50 to 100 million Vietnam đồng per year, right? Something like that. Khoảng 50 đến 100 triệu một năm thì phải. Nếu mình nhớ không lầm là vậy. Có thể bây giờ nó tăng giá hơn rồi. Maybe now it's much more expensive. I don't know. Now, so number 6. What do you like and dislike about your school? Các bạn thích và không thích cái gì về trường các bạn? Okay, try to answer this question about yourself, okay? So, Miss Ian, please, can you describe any of your school? Trường nào cũng được, any school. Yes, I was studying in Đức Thắng University. Tôn Đức Thắng University, and how was it? This is a beautiful schools in Ho Chi Minh City, and they have good facilities. They have good facilities, right? Like facilities
Like they have a football, fight, tennis court, gym, Tennis court, basketball, court, yes. and swimming pool. As a swimming pool, as well as a swimming pool. I see. Yes. So, thank you. So, Miss Mer, how about your school? Yeah, I can talk about my primary school. Yes. It is a small and beautiful school, and it's not far from my house. And I just It's not far from my house, is it? Yeah. Không xa Yes. nhà tôi. It's not far from my house. Yeah, I just spend about 50 minutes to walk to my school. I see. And, Just 50 minutes to go to my school. I see. And do you like studying there, Miss Mer? Yes, I really enjoy time I at my primary school. Right. And did you make a lot of friends there? Yes, I have a lot of friends. So you okay? I see. How about you, Mr. Phúc? So can you describe your school? Oh yes, my school have two basics. My school thì have được nha, nhưng mà nếu mà các bạn bắt đầu cái câu là bằng chữ có cái gì đó phải là there is, there are nha, các bạn nhớ nha. Còn trong quá khứ là there was, there were, trong tương lai là there will be. Nhớ điều đó nha. Còn nếu mà các bạn nói là một thứ gì đó, ví dụ my school thì dùng chữ have, has được. Remember, so if you start a sentence and you want to say that something exists, you have to say there is, there are in the past tense, there was, there were in the future, there will be. Remember that. But if you start a sentence with a noun, like for example, my school, you can say my school has something. Okay, now Mr. Phúc, please continue. Okay. My school have basketball and many buildings and national research laboratory. Sorry, there's no what? National research laboratory. What? Laboratory. There's no laboratory. Cẩn thận nha các bạn, nó có một cái từ như sau. So basically laboratory, it's basically a lab, phòng thí nghiệm. But we also have another word which is lavatory. Lavatory, which is the toilet. This is old style. Lavatory, it's an old style English. Bây giờ người ta ít khi sử dụng rồi. Basically, it's old style English, lavatory. But we use the word lab these days. We don't say laboratory anymore, I think. Mình sẽ dùng cái từ lab, người ta thông dụng quá rồi. Người ta không dùng chữ laboratory nhiều nữa. Còn cái chữ lavatory nó nghe nó rất là giống, nhưng mà từ này là người già ta sử dụng hay nói về toilet, okay? Okay, so Phúc, tell me, what facilities does your school have? Maybe a swimming pool, maybe something. Hello, Phúc. Hello. Yes, I'm listening. I have a elevator. Have elevators. Does it have? Does your school have air conditioner? Có máy lạnh? Yes. Air conditioner. Have air conditioner and library. Oh, I see. So, how much do you have to pay for your tuition fee, Mr. Phúc? In 1 year, I pay 50 million? Millions Việt Nam đồng. I see. And what do you think about a tuition fee? Is it expensive? You think so? Có mắc không? I think it's not. It is inexpensive. It's inexpensive. Very good. It's inexpensive. Very good. Rất tốt.
It's So inexpensive. I think yes, the student relearn it is very expensive. I see. Okay, so tell me, Mr. Tu, please. So, what can you yeah. say about your school? You can describe any school. It doesn't have to be high school. It doesn't Yeah. have to be high school. Không cần cứ phải là high school đâu. Hoặc là không cần Yeah. cứ phải là college, university đâu. Yeah, I graduated from economic university. Into So economic. yeah, economic university. Okay, so what can you Yeah. describe about your school? Yeah, which Okay. is located in the central city. So In so the so center, which is yeah. located in the center of the city. So yeah, center of the city. So there are a library, elevator, and conditioner in my university. I Yeah, see. And is it a public or a private school, Mr. Tu? yeah. My university, economic My university. it's Yeah, is public Cứ bình tĩnh. school. It's a Yeah, public public school. Say public calm school. down. Yeah. It's a public school. Yeah, public school. So public school, but how much do you have to pay for the tuition fee? Yeah, I think the public school School is cheap. chứ không phải là school school nào nha. No, it's school owl, not school nào. No, school public. Yeah, public school I think public is school cheaper than the private school. I know, Yeah. yes, but are you okay sharing? Có ok với chuyện chia sẻ không? Are you okay sharing? Okay. So, Mr. Nghiêm, please. So, what do you Yeah. like and dislike about your school? Yeah, I think I like the environment is The here. environment. We Yeah. say the atmosphere. The atmosphere The is atmosphere. peaceful, and there are many trees. Okay, there are many trees there. So, what do you dislike about your school, Miss Nghiêm? Yeah, I dislike a character, a difficult character. Some teachers. Of course, About there some are some teachers. teachers. There will be some teachers that you do not like. No school is perfect. Không có trường nào là hoàn hảo cả. No school is perfect. There will be people you don't like. Okay, so now let's go to 1.2 now, class. Fill in a crossword below. Các bạn phải điền vào cái ô chữ bên dưới này. So, down là đi xuống dưới nè. Across là hàng ngang nè. So, down, across. So, okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, let me see for a moment, please. So, you have 13 and you have extra ones here. No. Okay, just do 13 first, okay? Just do 13 of them first. Làm 13 cái chỗ này trước đã. Các bạn đều có file PDF rồi. You all have the PDFs already. So, I'll give you 3 minutes for this one, okay? 3 phút cho làm này nha. And the extra ones, I will ask you later. Mình sẽ hỏi mấy câu extra này, phụ thêm này sau, okay? Okay, let's do it. 3 phút bắt đầu. Alright, so number 1, down. Where you can play sports with your friend, what is that? Court.
Sport ground. It's a number one is a schoolyard. School. It's a schoolyard. Cái sân trường nó gọi là schoolyard. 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 Okay. Number two, across. Hàng ngang nha. If you sleep there. Okay, moment. Just let me move this one here. If you sleep there during a lesson, you get punished. Last hour. Nếu các bạn nằm ngủ ở đó trong một cái bài học, Be phạt. bạn Get sẽ bị phạt. punished. Of course, number two, it's a classroom. Of course, classrooms. Number three, down. This person cleans up the mess that student did. Cái người này dọn sạch cái đống hỗn độn mà những bạn sinh viên đã tạo ra. So basically the word mess, đống hỗn độn, đống rác, đống hỗn độn. But we also have the verb to mess with someone. Không trịnh trọng nha. To mess with someone, it means that you get into a fight with someone. To get into a fight with someone. Gây lộn với ai đó. Or it means to mess with someone means like you do something bad to that person. Mình làm cái gì đó rất là xấu đối với người ta thì đó là mình mess with them. Cái câu mess with someone này rất hay gặp trong phim ảnh nha. You often hear like mess with someone in the movies. Don't mess with me in a movie. You know what it means? Cái từ là messy. Well, có cái messy divorce. We have a word messy, đầy hỗn độn, đầy rác. Theo đủ nghĩa, bóng nghĩa đen luôn á, đầy hỗn độn, đầy rác, messy. So a messy divorce, một cuộc ly dị mà đầy mà nó gọi là đầy hỉ nộ ái ố, đầy drama. Now, so a person cleans up the mess that student did, mops the floor. To mop the floor, lau sàn. And fixes broken things, và sửa chữa những thứ bị broken, bị hư. To fix broken things, sửa chữa những đồ bị hư hại. So what is that person then? That person, number three, it's a caretaker. Cái người mà take care đó. A person who take care, it's called a caretaker. Caretaker. Cái người mà chăm sóc mọi thứ, nó gọi a person who takes care, it's called a caretaker. Nó có một cái nghề, nó gọi là caretaker. This is a profession. You take care of the cleanliness of a school and you fix broken things. Ở Việt Nam không có nghề này. Basically, in Vietnam, we have a cleaning lady. Lau công cái này. Bà lau công á. Cleaner. Cleaning lady, bà lau công. Cleaning And lady. We have the security guard, an ninh. But we do not have a person who fix broken things and clean up things at the same time. Chúng ta không có cái nghề nào như ở Việt Nam đó. But in the UK and US, we do have someone called caretaker. Okay? Nó có cái nghề này ở nước ngoài nha. A caretaker. Number 4, across. Meals are prepared in the kitchen by this person. Những bữa ăn được chuẩn bị trong bếp ăn bởi cái người này. Chef. Should be easy. Number 4, it's where number 4 is. I can't see it now. Okay, it's a cook, of course. It's a cook là đầu bếp. You can call it a chef. You can call him or her a chef. Chef. Nó là một cái từ khác. It's just another word. A chef or cook is same thing. Chef. S-H. Chef. Chef. Or cook. Now number 5 down.
These employees, employees prevent students from fighting. Những nhân viên này ngăn ngừa sinh viên học sinh đánh nhau. So basically fighting, đánh lộn, đánh nhau. And strange people from entering the school, và tránh những người lạ, tránh những người lạ đi vào trường. So what are these people? Number 5 is a security. Security. Hay là bảo vệ? Security. No, we call Security guard. Well, you should check it out, this word. So basically, security. There you go. Security. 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 Or, nó có hai âm xoa ở US. Security. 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 In UK, security. Okay. Basically, I can say security. Security. An ninh, hay còn gọi là bảo vệ. Okay. Number 6. Down. Some say that you can open secret doors by pulling a book. Một số người nói rằng các bạn có thể mở cái cửa bí mật, những cửa bí mật bằng chuyện kéo một cuốn sách, pulling a book. But that only happens in an old something. Nhưng mà điều đó chỉ có diễn ra ở những cái gì mà cũ. Mà cổ xưa. Or where you can study quietly and find books to read. Hay là cái nơi mà bạn có thể học một cách rất là yên tĩnh và kiếm sách để đọc. What is that? Library. Of course, it's an old library. Library. It's an old library. Also library. Library. Okay, you can see it here. Library. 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 Or you can say library as well. Library or library. But I would say maybe just library. Thư viện. Nhà thư viện. Library. Đúng rồi. Mấy thư viện ngày xưa nó có những cái cửa bí mật. So there are secret doors in the old library. Yeah. Number 7. Across. Some students dream of making drugs in the. Một số sinh viên học sinh mơ về cái chuyện tạo ra thuốc hoặc là tạo ra cái drugs này là cái gì? Drug trong tiếng lóng nghĩa là ma túy. Some students dream of making drugs in the something, but most chemistry teachers wouldn't allow that. Nhưng phần đông những người giáo viên dạy môn hóa học sẽ không có cho phép điều đó. Lab. In a lab. Or you can say number 7, it's laboratory. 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 It's a lab, of course. Lab. Number 8. This is the formal way. Đây là một cách trịnh trọng. So basically formal, trịnh trọng. And the opposite is informal, không trịnh trọng. This is the formal way of saying restroom in the UK. Đây là một cách trịnh trọng để nói cái chữ restroom ở nước Anh. However, only seniors use this term nowadays. Tuy nhiên chỉ có những người senior, những người già, older people. Seniors means older people, những người mà già hơn thôi. Sử dụng cái term, cái khái niệm này ngày nay. So basically, it's a lavatory. Lavatory. Like I said before, lavatory. Lavatory, it's an old saying that only the old people use now. Đây là một cái term khá là cũ, chỉ có người già ta sử dụng bây giờ thôi. Lavatory
Or you can say restroom and toilet, of course. Hoàn toàn phải dùng cái chữ restroom hoặc toilet được nha, không thành vấn đề. Okay. Toilet. Number 9. The Americans, những người Mỹ, call it bathroom or restroom, gọi nó là cái phòng tắm hoặc là cái phòng vệ sinh. Còn WC là viết tắt từ gì này? WC it's water closet, cái hộp đựng nước. Yeah. Water closet is WC. You can say WC. The Americans call it bathroom or restroom, even though nobody really rests in there. Ta gọi là restroom, nhưng mà thật sự chẳng có ai có thể rest, có thể nghỉ ngơi trong đó cả. So what is that? Number 9 is a toilet, of course. Toilet. Of course, you can say a toilet. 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 It's a toilet. Toilet. Now, Toilet. so number 10 down. If you mess around in class, the verb to mess, you see, to mess around. To mess around means to act out. To act out means quậy, quậy trong lớp. If you mess around in class, or smoke shisha, or hookah in your dorm room, hay là hút shisha hoặc là cái hookah ở trong cái phòng dorm. So basically, dorm it's dormitory. Dormitory. Phòng phòng gọi là phòng nội trú của sinh viên á. If you smoke shisha or hookah in your dorm room, you can be sent to, các bạn sẽ có thể bị gửi đến phòng này. Quậy quá hoặc là làm điều bậy bạ có thể bị gửi đến phòng này. Phòng giám thị. So basically number 10 it's where it's detention. Detention. Nó gọi là cái phòng gọi là phòng giám thị, phòng phạt. Phòng phạt, phòng giám thị. Detention. Detention. Detention, yes, detention, phòng phạt, phòng giám thị. Okay, number 11, across. This person is in charge of a school. To be in charge. Charge. MDZ. Charge. To be in charge of a school. Chịu trách nhiệm một cái trường. So it means chịu trách nhiệm một cái trường. Hiệu trưởng không gì nữa. This person is in charge of a school. The American calls them the principal. Người Mỹ gọi họ là principal. Thì người Anh gọi họ là gì? So what's the British call them? So in 11, it's a head teacher. Head teacher, okay? Let me check this. Head teacher, có viết chung với nhau nhỉ? Oh yeah, it's together, one word. Head teacher is someone who's in charge of a school. Một người chịu trách nhiệm cả cái trường với là hiệu trưởng. So UK is head teacher, US principal. UK we also call them head, cái đầu của cái trường, tức là hiệu trưởng. Head teacher is UK. Head teacher. Principal, hiệu trưởng. Principal. Nhớ cái chữ principal và principal khác nhau nha. Nó khác nhau cái chỗ cuối này và cái nghĩa khác nhau luôn. Các bạn sẽ biết sự khác nhau sau đó thôi, sau này thôi. You will know the difference if you check the dictionary. Now, 12 down. Similar to number 3, giống với cái số 3. This person protects the school. Người này bảo vệ cái trường. Keeps it in good condition. To keep something in good condition means to maintain it. Bảo trì nó. Bảo trì, bảo dưỡng nó. And take care of the cleaning. Và chăm sóc, lo cái vụ mà dọn dẹp sạch sẽ. So this is another word. 12, it's custodian. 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 Custodian.
Custodian là cái người cai quản. Người cai quản hay còn là quản giáo á, ngày xưa gọi là quản giáo á, nhưng mà bây giờ người ta không còn dùng cái từ đó nữa. Custodian. Well, we call them custodian, người cai quản. Custodian. Okay, so number 13 across. Similar to number 3, một cái từ cũng giống cái số 3 nữa. This is just the American version of the same job. Đây là một cái phiên bản tiếng Mỹ của cùng cái công việc đó luôn. So 13, it's a janitor. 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 Janitor là người dọn dẹp. Người dọn dẹp sửa chữa. Nó cũng cùng cái công việc thôi. So janitor, custodian and caretaker, same thing, same job, cùng công việc mà khác tên gọi thôi. Alright, so extra, bây giờ extra nè. Number 14. If you are sick in school, you are sent to see them. Nếu các bạn bị bệnh ở trong trường, các bạn được gửi đến để gặp những người này. Doctor. Well, you can say a doctor, but this one is a school nurse. Hay gọi là y tá trong trường. School nurse. Có một cái từ khác, there's another word, it's an infirmary. Infirmary. Phòng y tế. So infirmary, it's phòng y tế. It's a US word, but in UK it's old already. Cái từ này ở UK cũng dùng nhưng mà nó là khá là cũ rồi. Ở UK nhưng mà US là sử dụng là thông dụng nha. In US we use it a lot. We use it a lot. But in UK it's old use. Okay, so that's why I think you need to know it as well. Infirmary, phòng y tế. US. Now, number 15. This person is in charge of administration for the head teacher. In charge of. Cái người này chịu trách nhiệm là administration, quản trị cho cái người hiệu trưởng. What is that? Thư ký. Well, 15, it's a secretary. Thư ký chính xác. Secretary. Secretary. Thư ký của hiệu trưởng. Secretary. And 16, school performances, những cái buổi mà trình diễn trong trường học. And assemblies. Assembly là những cái buổi mà giống như họp mặt đó. Assembly happen there. Những buổi trình diễn trong trường hoặc là những buổi họp mặt nó diễn ra ở đó. So this is a theater. We call them theater. Cái rạp hát nhưng mà nó là cái rạp trong trường á. So basically a school theater. Now, let's do 1.3 now. Answer this question. You can talk about any school you wish. Các bạn có thể nói về bất kỳ cái trường nào các bạn muốn. You have 11 questions. Khá nhiều. So today we have a lot. Of course, we always have a lot. Okay. Number 1. Have you ever done something bad in school? Các bạn có bao giờ làm cái gì mà tệ ở trong trường không? Or have you ever got into trouble? To get into trouble. Gặp rắc rối. Have you ever get into trouble at school? Bạn có bao giờ gặp rắc rối trong trường không? Number 2. What happened to you when you did something bad in school? Điều gì diễn ra với các bạn khi các bạn làm cái gì đó rất là tệ trong trường?
Number 3. Do you enjoy playing or hanging out with your friends in the schoolyard? US. Or playground? UK. Các bạn có thích chơi hanging out? You remember this word? To hang out with someone. Đi quan hệ bạn bè với ai đó. Chơi với ai đó. But you remember? To play with someone là chơi trò chơi với ai đó. Nhớ nha, đừng có nhầm hai cái này nha. To play with someone when you play a game like poker with someone, for example. Do you enjoy playing or hanging out with your friends? Các bạn có thích chơi trò chơi hay là thích quan hệ bạn bè với những bạn bè của các bạn trong cái schoolyard, sân trường, hoặc là playground không? Number 4. Do you think the cleanliness, so clean is an adjective, sạch sẽ. The noun form is cleanliness. We call them hygiene. Hygiene or cleanliness. Do you think the cleanliness, how clean it is, of your school is good? Bạn có nghĩ cái sự sạch sẽ của trường bạn là tốt? Or does it need to be improved? Hay là nó cần phải được cải thiện? Number 5. What do you think about the decoration? The decoration, bài trí of the school, của trường thì bài trí của trường như thế nào? Number 6. Do you think the lab could be improved? If yes, how? Các bạn có nghĩ những phòng lab có thể được cải thiện không? Nếu có thì như thế nào? Number 7. Do you think the meals offered by the school kitchen could be improved? Các bạn có nghĩ những bữa ăn mà được offer mà được đưa ra bởi cái bếp ăn trong trường có thể được cải thiện không? If yes, what could they cook or do differently? Nếu có thì họ có thể nấu cái gì hoặc làm cái gì một cách khác biệt? To do something differently, làm cái gì đó một cách khác biệt. Number 8. Do you feel safe studying in a school? Bạn có cảm thấy an toàn khi học trong cái trường này không? And you have extra question here. Number 9. Câu hỏi thêm nè. Number 9. Do you do any after school club? We say after school club. Những câu lạc bộ sau giờ đến trường. Like we call them extracurriculum activities. Những hoạt động ngoại khóa. Do you do any after school clubs? Like in other countries, we have a lot of clubs. Like for example, we have acting club, câu lạc bộ diễn xuất. We have singing club, câu lạc bộ mà hát hò. English club. Yes, we have English clubs as well. What other clubs? Dancing club. Yes, we have dancing club. What else? Basketball club. Sport clubs. Sports club. Câu lạc bộ thể thao. What other clubs? A lot of clubs. Yeah. Martial. Say again? Võ thuật có thầy. Martial art. Martial arts. Nó gọi là martial, phải là material nha. Martial arts là võ thuật. Martial arts club. Võ thuật. Okay. Number 10. What is your favorite place in the school? Cái nơi mà ưa thích của các bạn trong trường là chỗ nào? Why? 11. Do you have a common room? A common room, cái phòng chung. Cái phòng chung tức là phòng gì các bạn? Toilet. No, cái phòng chung là phòng sinh hoạt chung.
A common room is where everyone can meet and talk to each other, do activities together. Library. Everyone can meet up and do activities in a common room. Không phải là toilet, it's not a toilet. A common room, phòng chung, phòng sinh hoạt chung á, chứ không phải là toilet. It's not a toilet. What is it like? Cái phòng chung nhìn như thế nào? Alright, now let's answer this question, shall we? Alright, so Mr. Nghiêm, please. Yeah. So, have you ever done something bad in school? Yeah, I remember when I was 7. When I was 7, yes. Yeah, I study in primary school, and yeah, I remember I don't study. I didn't study when I come here in class. When I came to class. When came to class, and when I came to class. Yeah, and the teachers allow me. What did the teacher allow you to do? Em bị đánh thầy, bị đánh vô tay. Oh, the teacher hits you? Yeah, hit my hand. I was hit. I was hit on my hand. I was hit on my hand. Bị quánh vào tay, bị khẽ vào tay. I was hit on my hand. Yeah, I was hit on my hand. That's the and yeah, and I never forgot. And I never forgot that. I see. Ah, is right. Okay, so Miss Mer, please. So, do you enjoy playing or hanging out with your friends in the schoolyard or the playground? Yes, I really enjoy hanging out with my friends in a schoolyard. Friends in the schoolyard, and we mostly spend about from 1 to 2 hours a day. 1 to 2 hours a day. Chatting I together. see. So, Miss Mer, do you think the cleanliness of your school or the hygiene of your school, how clean it is of your school, is good? Or does it need to be improved somehow? Do they clean the school well? Is it clean there? I not really pleased with my school cleanliness. Cleanliness. I think okay, but generally, does your school look dirty or not? It not look so dirty. It doesn't. It didn't look dirty. It didn't look dirty. It didn't look so dirty, but sometimes. Yes, sometimes. Just sometimes, I see. Yeah. Okay, Miss Ian, how about you? Do you think the cleanliness of your school is good, or does it need to be improved? It's too much clean. It's too clean, right? Yes, because in my school, you just have a little bit like leaf. You mean tree leaves that fall down on the ground? It falls down in the ground, and so basically tree leaves, lá cây, fall down onto the ground. And it cleaners don't sweep it. Don't sweep it. It could be a rock like. Okay, I see.
So, Miss Ian, what do you think about the decoration of your school? Is it beautiful, or do you think they should change it? When the first day I come to my universities and my brother told me that my school look like a park. Look like a pub? What? Như quán rượu hả? Công viên. Look like a park. Park. Look like a park. How can I study in this school? School. How can I study in that school? Yes, it looks like a park. A park. Kéo dài. A park. A park. A park. It looks like a park. I see. But you are okay. You were okay with that, were you? Yes, sometimes okay, Sometimes okay, sometimes not. Okay, so Mr. Phúc, please. So, does your school have a lab? Could it be improved? I think Có lẽ cho học sinh vô. Like some school, there is some school they have labs, but they do not allow students to get in there. that's my school have a lab. So my professor always research here. So sometimes my professor don't teach us, and Sometimes my professor professor don't go teach us. to lab and talk with another professor. And talk with other professors, I see. Now, so let's do number 7 now. So, Mr. Tu, please. Yeah. Do you think the meals offered by the school kitchen could be improved? Yeah. Like, does your school offer meals in the kitchen or no? Yeah. Because I know some school they don't. Yeah. Một số trường họ không they- ăn luôn á. My school don't have school kitchen, so I often eat outside with my friend. Oh, so you often eat outside with your friends, I see. Well, but I'm sure there are a lot of small restaurants around your school, right? Yeah. And you can eat anything you want, I see. So, Mr. Tu, if yes, so do you wish that the school could have a kitchen Yeah. or a canteen? Maybe a canteen. Yeah. From my opinion, if yet I wish every school Could have have a kitchen. canteen. So because a school kitchen supply nutrients for nutritious food. yeah for student Nutritious food, đồ ăn dinh dưỡng. yeah for Nutritious student food for the to study in school. You know, yes. You know, if they have to keep clean very well if there's a school kitchen, you know that, right? Họ phải keep clean. Yeah. To keep clean, họ phải giữ sạch rất là kỹ luôn nếu mà phải có school kitchen. Yeah. Because Phải có a school, cái giấy chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm. you need to have a certificate, giấy chứng nhận. But that is just a piece of paper, you know. You must keep the hygiene very well in the school. Otherwise, food Avoid food nursery, poisoning. Yes, poisoning. Yeah. Ngộ độc thực phẩm. Food poisoning can happen.
Yeah. and it can make students very sick. Yeah. Okay, so Mr. Nghiêm, please. Yeah. So tell us, do you feel safe studying in this school, in your school? Yeah, I feel safe studying in this school because school. Yeah, because in my school there are many rules. Rules. I mean, rules. Rules. That that student không được shouldn't hit. Of course, students shouldn't hit others, the other students. Hit Shouldn't, they must not hit. Không có shouldn't nha, không có nên, mà phải là bắt buộc không được thì đúng không? They must not hit the other students. What else? And they mustn't bring knife and they must not bring knives, guns, or any illegal things, or any illegal substances, những hợp chất, những chất bất hợp pháp into the schools. Không được đem bóng cười vào trường. Like for example, they cannot bring laughing gas balloons. No balloons. Không có đem bóng cười, bóng có khí cười. Alcohol. Laughing gas balloons, no. They're not allowed to bring heroin, no marijuana, no weeds into schools. Of course. Okay, so Mr. Nghiêm, please. So do you do any after-school clubs? Yeah, there are many school clubs in my school. I really like English clubs. Yeah. English clubs. Because when I join this club, I can try. I can improve my skills. My skill English. Improve my skills. My English skills. Yeah, and I can communicate. Communicate with foreigner. With foreigners. Foreigner, yeah. Very good, very good. Now back to Miss Ma, please. So do you do any after-school clubs? Yeah, at university I joined English clubs. English clubs. English club. English clubs. English club. And I can practice more English, especially speaking skill. Speaking skill. Speaking skills. Okay, and especially English clubs. What else, Miss Ma? What else? Actually, I didn't join many clubs in university. Oh well, you can join other clubs in other years, no problem. Okay, so tell me, Miss Ian, please. So what is your favorite place in the school and why? Favorite place in my school is the swimming pool. A swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. The swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. Because in my school we have a swim class, and we have a two pass. Swim clubs and we have to pass this class. You have to pass this class. This class. To pass a class, phải đậu cái lớp này. You have to pass a class. Yes.
and I'm so stupid when Oh no, don't say that. You're not stupid. No, you're not. I have to spend 6 months to this with. You know what? When I was in school, I almost failed my physical education. Mém rớt luôn á. Pass. I almost failed my physical education. Mém rớt mới xong đậu nổi nữa. I don't know how I passed that almost class, failed you know. my physical education class. Yes. So, I understand. Don't worry. Đi học là rớt chuyện bình thường này. Rớt chuyện bình thường mà. Of course, if you fail, it's normal, huh? If you fail, it's normal. Okay, don't worry about that. Yeah, don't worry about that. Đến bây giờ không hiểu tại sao mình phải đậu nổi cái trường, có thể mà tốt nghiệp nổi cái trường y đó nữa. Like My until hometown. now, I don't understand how I managed to graduate from that medical school. Cho đến hiện nay, until now, I still don't understand. I don't understand how I managed graduate from that medical school. Thiệt luôn á, biết sao cái trường nó kinh khủng lắm. Medical school. It's terrible. Graduate. I mean, every exams are extremely hard. Cái cuộc thi nào nó cũng khó cả, thi cái gì cũng khó cả. It's like extremely hard. Extremely hard. Okay. Now, so talk about Mr. Phúc, please. So, what is your favorite place in the school and why? think the highest floor in the building. On the highest floor. On trên cái tầng cao nhất, chứ không phải là trong cái tầng cao nhất. So you have to say on the highest floor. It's on the highest floor. I feel very okay. Enjoy fresh air. You enjoy the fresh air on the highest floor. And yes, enjoy a fresh air, and I can Sometimes look like in the sky. I can enjoy the fresh air and imagine about the future and about my dream in the future. What future? What future? What future? About my future. Okay, so tell me, Phúc, do you have, okay, so is there a common room in your school? Do you have a common room? What is it like? Có phòng chung trong trường không, để sinh hoạt chung? I think my school have a common room, so I think my school had, quá khứ đi, just use the past tense. My school had a common room. Had common room. Display that is the student graduated is it's where the student can graduate, right? It's where the student can graduate. Đó là cái nơi mà những sinh viên tốt nghiệp. It's where the student graduation ceremony. Can graduate là động từ nha. Or can have their graduation là danh từ. You can use a verb or the noun form. It's where the students can graduate, verb. Or it's where the student can have their graduation. It's a noun. Dạng động từ hay danh từ? Graduation. Okay. To hold graduation ceremony. The school, nhưng mà đúng là cái trường mới hold the graduation. Học sinh chỉ tham dự thôi. The student only participates. So the school holds the graduation ceremony. The students have to attend. Sinh viên học sinh bắt buộc phải tham dự chứ.
The students have to attend, but the school holds the graduation ceremony. Nghi lễ tốt nghiệp. Nhưng mà học sinh là phải tham dự. Okay, now we have a lot of reading. And we have teachers and friends, another reading part. And then we do this, and then we have audio files. Ê, em hỏi trước này. Yes. Biết có cụm từ gì mà hóng gió mà có từ breeze thì nhỉ? Hóng gió hả? Enjoy the breeze, I think. To enjoy the breeze. Hóng gió mát. Hưởng gió mát. Like we really need to enjoy the breeze now. Today is really hot. It's so hot today. It's so hot today. It's so enjoy the breeze. We need to enjoy the breeze. I am in an air-conditioned room, but I still feel hot. Okay, chúng ta đọc hết này đi giải lao ha. Just read all these things and then we can take a break, okay? Now, Mr. Wu, please. How do you use affect, effect? Okay, affect, effect, and influence. Âm đầu. Yeah. Okay. How do you use affect, effect, and influence? Influence. Âm đầu. Influence. At first, it seems that these are these are old words that can be used to show a cause and effect relationship. But there are certain differences. Rất tốt. Okay. Affect verb is a transitive verb. Is transitive verb and do not go with not. Does not go with a preposition. Preposition when used in its active form. Example is affects me greatly, greatly, not is affect to me greatly or it affect greatly. Okay, now bây giờ làm thế nào các bạn sử dụng cái từ affect, effect và influence? Lúc đầu thì có vẻ dường như rằng những cái từ này nó đều là những cái từ mà có thể được sử dụng để show ra một cái quan hệ cause and effect. Cause and effect relationship. Nó gọi là quan hệ nhân quả. Cause là nguyên do, effect là kết quả. Quan hệ nhân quả, cause and effect relationship. Nhưng mà có một số sự khác biệt nhất định, a certain differences. Động từ affect nó là một cái động từ mang tính chuyển tiếp, transitive verb, tức là sao? Nó bắt buộc phải có một cái tân ngữ, có object đứng đằng sau. So basically, a transitive verb, so it means there must be an object after affect verb, okay? Bắt buộc phải có object nha. Và cái từ affect verb này nó không có đi kèm với giới từ nha. Khi mà sử dụng trong cái dạng chủ động của nó, ví dụ các bạn hay nói là nó ảnh hưởng đến tôi một cách rất nhiều, nó ảnh hưởng đến tôi nhiều lắm. Các bạn hay dịch là it affects to me, nhưng mà là sai nha. Không có affects to, không hề có affects to, nhớ điều này đi. Affects someone thôi. It affects me greatly thôi. Ok. Và bắt buộc phải có cái tân ngữ là me đứng đằng sau, object đứng đằng sau nha. So me here is an object, and there's no preposition. So, and this one, no. Now, all right. However, please. However, tiếp đi Mơ ơi. However, when used.
when used Used. in its passive Used. form. It is passive form. It often goes with the Preposition by. preposition by. Preposition by. Preposition by. For example, everybody was Heavily affected by the pandemic. Heavily affected by the pandemic, including Pandemic. Bệnh. Dịch bệnh. Everybody was heavily affected pandemic, by the pandemic, including Mr. Johnson, the author of this book. Tuy nhiên, this book kéo dài nha. Book kéo dài. Book. Tuy nhiên khi mà affect verb được sử dụng ở dạng mà bị động đi, thì nó thường đi với lại cái giới từ là by, bị ảnh hưởng bởi ai mà. Bởi ai là by whom. Ví dụ, mọi người đều bị ảnh hưởng rất nặng nề, heavily affected, bởi cái dịch bệnh, by the pandemic, bao gồm ông John Trần, tác giả của cuốn sách này. Ok, now so mơ tiếp em. Effect noun. Effect in a result of an influence. It can be both accountable. Result. U là UL là O. Result. Result of an influence. It can be both accountable and an uncountable noun. Very good. Example. The effects of studying. The effect. The effects of studying. The effects of studying for the IELTS exam. For the IELTS exam. Nó là ai mà ai cho nên là gì. For the IELTS exams include aging. The IELTS exam include aging, hair loss, and trauma. So the word age, tuổi tác hoặc là thời đại, nhưng mà động từ to age có nghĩa là lão hóa. So getting old. Tuổi già. Getting older, trở nên già hơn là lão hóa. Cho nên aging là quá trình lão hóa. Ok. Hair loss basically is now mất tóc tức là rụng tóc. Trauma là chấn thương tâm lý. Basically it can be chấn thương tâm lý hay thể xác. It can be physical or mental. Chấn thương. Ok. Danh từ effect danh từ là một cái kết quả của một cái ảnh hưởng nào đó. Is a result of an influence. Kết quả của một cái ảnh hưởng nào đó. Danh từ effect có thể là đếm được hoặc không đếm được. Nó có thể đếm được, nó không đếm được khi mà mình nói về cái ảnh hưởng nói chung. So when we talk about effect in general, it's uncountable. But when we want to count the different effects, khi muốn đếm những cái ảnh hưởng khác nhau, it is countable. Nó sẽ đếm được. For example, the effects, plural, of studying for the IELTS exam include aging, hair loss, and trauma. Những tác động đếm được của chuyện học cho kỳ thi IELTS bao gồm lão hóa, rụng tóc và chấn thương tâm lý. Rồi, ghê quá thầy. Nói đùa thôi chứ. Well, it's just an example. It's just an example, you know. Là không dám học nữa luôn đó. Well, after studying for IELTS exam, you will have my hair like me. Sẽ có tóc giống thầy thôi, don't worry. Okay, Miss Ian, please. Example. Example, cramming 12 hours
of study daily, just daily. A week before the exam does not have any effect. Does not have any effect. Does not have any effect. Does not have any nó doesn't hoặc là does not thôi, chứ không có dùng chung vậy. It just does not or doesn't. Doesn't have any effect. Influences. Ok là ví dụ thứ hai nè, cramming. So basically we have the word to cram. Nhồi nhét cái gì đó. To cram something. Nhồi nhét cái gì đó. Nhồi nhét 12 tiếng học hàng ngày, một ngày, chỉ một tuần trước khi đi thi, không có bất kỳ tác động nào, không bất kỳ hiệu quả, tác dụng nào. So here we talk about effect in general, so it's uncountable. Chỗ này không đếm được, tại vì mình nói về tác dụng nói chung thôi, không đếm được. Đó, ok, influence. Nhấn âm đầu nha, influence. Influence is very Influence. Verb. Is có chữ Z cuối. Is very similar in meaning. Very similar in meaning and used to affect. To affect. It means to cause someone to behave or to think differently. To cause someone to behave or to think differently. Example. Many years in medical school have influenced me and the way I see the world. Giống chó kêu đó, giống chó kêu. The world. The world not have influence to me. So, influence verb is also a transitive verb. Nó cũng là một động từ mang tính chuyển tiếp, tức là bắt buộc phải có tâm ngữ đằng sau. So there must be an object after that. And no preposition. Không có giới từ đằng sau nha. Nó cũng giống, rất là giống về nghĩa và cách sử dụng với chữ affect vậy đó. Influence, ảnh hưởng, tức là sao? Là gây ra cho ai đó để mà hành xử hoặc là nghĩ một cách khác biệt. Đó là cái ảnh hưởng người ta. Ví dụ, nhiều năm ở trường y đã gây ảnh hưởng đến tôi và cái cách tôi nhìn nhận thế giới. Thì đúng rồi, nó thay đổi cái cách mình nhìn nhận mọi thứ, mình suy nghĩ logic hơn. So basically after many years in medical school, I have to think more logically. I have to think more logically. Phải suy nghĩ logic hơn. Và nhìn nhận thế giới khác. And see the world differently. Không có giới từ nha. Và cũng không hề có, nhưng mình phải có tâm ngữ object đằng sau nha. Ok, very good. Now, Phúc please. Influence noun. Influence. The power là gì? The power to make people change. The power to make people. Đứng trước chữ P là một phụ âm. So basically consonant. The power. It's the power to make people change their thinking. Their thinking or behaviors. Example, many people think that they can use the influence of their parents. Their parents. To pass exams easily. Okay, very good. Cái chữ influence, danh từ á, thì nó là gì? Ảnh hưởng. Danh từ ảnh hưởng nghĩa là gì? Ảnh hưởng tức là cái sức mạnh, the power, để làm cho con người ta thay đổi cái suy nghĩ của họ hoặc là hành vi của họ. Cái sức ảnh hưởng.
Ví dụ như là nhiều người nghĩ rằng họ có thể sử dụng cái ảnh hưởng của ba má họ, cha mẹ họ để đậu những kỳ thi một cách dễ dàng. Thì kiểu con cháu cha, you know. Yes. Okay, continue please. We can use the structure. You can use the structure to have an effect on the same ways. In the same way as. In the same way as to have an influence. Influence, danh từ, nhấn âm đầu. To have an influence on. To have an influence on. Have an influence on. Okay. Chúng ta có thể sử dụng cái cấu trúc có một tác động lên ai đó hoặc cái gì đó. To have an effect on trong cùng một cách như là to have an influence on vậy đó. Cứ nhớ cấu trúc này đi. Just remember the structure. To have an influence on. To have an effect on. Nhưng mà động từ thì không hề dối từ. It affects me. It influences me. That's it. Remember, verb, no preposition. But noun, you must follow this structure. Danh từ phải theo cái cấu trúc này, nhưng mà verb thì không có preposition, không có giới từ. Hồi Phúc xử hết luôn đi. Example. Standard English lesson. Standard English lessons. Standard lesson. Didn't have a good effect on her. As the teachers would encourage. Teacher, y kéo dài. As the teachers. Is the teachers wouldn't correct her pronunciation. Pronunciation. Her pronunciation. Only when she missed she. Miss. Only when she met Mr. When she met Mr. Excessive. Pronunciation practice has an influence on influence. On her and her trust too. Excessive, quá nhiều. Influence on her and her throat too. Đọc lại đi em. Only when she met Mr. Tran. Try again. Only when she met Mr. Mr. phải Mr. Mr. Tran. That excessive pronunciation practice has had an influence on her and her throat too. Throat. Ok, ví dụ nè. Standard English lessons, những cái bài học tiếng Anh mà tiêu chuẩn bình thường đã không có một cái tác động tốt lên trên cổ. Phải bởi vì những người giáo viên đã không có sửa cái phát âm của cổ. Chấm. Chỉ khi mà only when, chỉ khi mà cô tôi gặp ông Trần á, rằng cái chuyện excessive là quá nhiều, pronunciation practice, sự luyện tập phát âm quá nhiều đã có một tác động lên cô ta, phải, và tác động lên cái cổ họng của cổ nữa. And her throat too. Okay, any question? Yes, no. Okay, let's take a break 5 minutes, 5 phút nha. Alright, back now. So let's go to my teachers and friends. Cái phần nói về những người giáo viên dạy tôi và những bạn bè của tôi. Let's do 1.4 now. Read this passage aloud and answer the questions below. Các bạn được yêu cầu là đọc cái đoạn này thật to và trả lời những câu hỏi bên dưới. Who was the last person who read? Phúc, right? Okay. Okay, so Nghiêm, please, can you read this one? Okay, just read the first paragraph first. Đọc đoạn đầu đi. With the development of technology. With the development of technology and the increased pace of life. Pace of life. Pace of life. Pace of life. School curricular. School curricular had to adapt
to these changes. However, many people have had to adapt to these changes. Had to adapt to these changes. These changes. These changes. These changes. These changes. However, many people feel that the traditional school system. However, many people feel that the traditional school system has not been able to provide them with what they need to enter the workforce. The workforce. This poses a question. A question. This poses a question. This poses a question. A question. Has traditional schooling become obsolete? Has traditional schooling become obsolete? Obsolete in this modern era. In this modern era. Become obsolete in this modern era. Become obsolete in this obsolete in this modern era. Obsolete in this modern era. This modern era. Obsolete in this modern era. Alright. Với sự phát triển của công nghệ và cái sự gia tăng về tốc độ cuộc sống, pace of life, tốc độ cuộc sống hay là còn gọi là nhịp sống á, thì sao? School curricula. So curricula, same thing. Nó chỉ số nhiều thôi. So curriculum là chương trình học. Curriculum, những chương trình học trong trường. School curricula đã phải adapt. Have to adapt. Have to adapt. To adapt to something. To adapt to something. To adapt. To adapt to something means thích nghi với cái gì đó. Những chương trình học của trường đã phải thích nghi với những sự thay đổi này. Tuy nhiên, nhiều người cảm thấy rằng the traditional school system, hệ thống trường học mà traditional truyền thống, mang tính truyền thống chứ, thì danh từ nó sẽ là tradition, truyền thống. Nhiều người cảm thấy rằng hệ thống trường học truyền thống, many people feel that the traditional school system đã không thể cung cấp họ với những cái mà họ cần to enter the workforce, để tham gia vào lực lượng lao động. To enter the workforce, tham gia vào lực lượng lao động. This poses a question. To pose a question, đưa ra một câu hỏi. Điều này đưa ra một câu hỏi. Liệu cái sự schooling nó là verb ing đóng vai trò là danh từ. It's a verb ing form, but you can use it like a noun. Schooling, việc đến trường. Việc đến trường truyền thống nó có trở nên obsolete, nó có trở nên là lỗi thời trong thời hiện đại này hay không? Okay, Miss Ian, please. According to many university graduates.
According to many universities, graduates. University graduates. Universities graduates. The Graduates. Graduates. graduate. The majority of their knowledge and skills. The majority. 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 The majority. The majority of their knowledge and skills was acquired via practical means or on the job training. On the job training, acquire via practical means or on the job training. Acquire via practical means or on Acquire via thông qua đó. via practical means or on the job training with Okay. with the exception of professional professional fields fields such as medicine and biotechnology. such as medicine and biotechnology. They also agree that teachers has a major influence has a major influence on their study. Influence Has a major influence on their study. Major influences on their study. No, nó đâu có số nhiều đâu mà influences. It's not plural. It had a major influence on their study. Major influence. No, influence âm đầu. Influence on their study. To provide them with direction. To provide them with direction as well. Direction. As well as keeping them. Keeping them. Y kéo dài. As well as keeping them on their study path. As keeping them on their study path. On their study path. On their study path. Study path. Study path. Path. Dựa vào nhiều cái người graduate, những người tốt nghiệp ở đại học á. So basically we have the word university graduates. Những người đã tốt nghiệp. Dựa vào những người đã tốt nghiệp thì sao? The majority, phần đông của kiến thức và kỹ năng của họ được acquire, được nhận được. To acquire something means to get something, lấy được cái gì đó. Phần đông kiến thức và kỹ năng của họ được lấy được thông qua practical means. Cái chữ means có S này nghĩa là gì? Means có S sẵn. Means here là phương cách. Phương cách, methods. Những methods, những phương cách nào? Via practical means, thông qua những phương cách mà thực tế, tức là làm thực hành đó. Or on the job training, hay là huấn luyện mà ngay trên công việc đó, vừa làm vừa học á. It means they both work and they learn at the same time. On the job training, với cái sự ngoại lệ của những cái ngành mà gọi là professional fields. Professional fields, những ngành chuyên ngành, ví dụ như medicine. Medicine có thể có nghĩa gì? Medicine là ngành y, hoặc là thuốc. Medicine and biotechnology. Biotechnology, công nghệ sinh học.
Họ cũng agree that. Họ cũng agree. To agree, họ cũng đồng tình rằng, họ cũng đồng ý rằng những người giáo viên đã có một cái tác động lớn lên trên chuyện học của họ. Nè, had a major influence on này, các bạn thấy không? Had a major influence on. Had a major influence on cái gì đó nè. Có một tác động lớn lên chuyện học của họ. Cung cấp họ với direction, với cái hướng đi. Direction, hướng đi, cũng như là as well as giữ họ trong cái con đường học hành. Keeping them on their study path. Giữ họ ở trong cái con đường học hành tức là sao? Đừng có chệch ra khỏi hướng đó. So it means that keep them on their study path means so they can keep on studying. No distraction. Không có sự sao nhãng. Okay, very good. Now, Mr. Tu, please. About the study programs. Danh từ programs nha. Noun programs. Mr. Tu, please. Mr. Tu. Bật mic. Hello? Ủa, tôi tắt mic gì vậy? Why you turn off your microphone? Okay, fine. Quay lại mơ nè, please. About the study programs. About the study programs, 45% of these students being asked replied that they found their college. They found their college. Cái từ này là college nha. College. Âm DZ nha các bạn. College course programs satisfactory. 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 Mãn nguyện. Satisfactory. So liên quan từ là satisfy, to satisfy someone. Satisfactory, satisfactory. Another 40% had a rather low opinion. Another 40% had a rather low opinion, complaining about unnecessary facts and figures. Facts and figures. Facts. That kéo dài. Facts and figures. Facts and figures that must be learned, and that the program did not provide them with adequate practice. With adequate practice for their future career. Career. Future career. Future career. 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 Nhấn âm 2. Career. Career. Okay. About the study programs. Và những chương trình học thì sao? Study programs là chương trình học thì sao? 45% của những sinh viên được hỏi replied, họ mới hồi đáp rằng họ thấy những chương trình, những khóa học chương trình trên cao đẳng đại học của họ nó mãn nguyện. 40% khác đã có một cái nhận định tương đối khá là thấp kém. Họ complain, to complain about something, phàn nàn về cái gì đó. So the noun form is complaint, lời phàn nàn. Complaining about, họ phàn nàn về unnecessary facts and figures. Họ phàn nàn về những cái kiến thức facts and figures, những con số nè và những kiến thức mà không cần thiết. That must be learned, mà bắt buộc phải học. Facts and figures, những con số và kiến thức mà không cần thiết mà phải bị học, phải được học.
and that the program did not provide them with adequate practice. Cái chương trình nó không có cung cấp họ với cái sự luyện tập, đủ luyện tập. Adequate practice. Adequate means enough. Không có đủ luyện tập cho cái con đường sự nghiệp tương lai của họ, for their future career. Okay, good. Now, Mr. Tú, are you there? Hello. Ủa sao Tú tắt mic rồi ta? Okay, I can't hear you. Okay, nghiêm đọc đi. On the other hand, when it came to we came to friends and connections, the majority of respondents agreed that school did provide a meeting place for them to network with useful future work partners or co-workers. They also emphasized on the fact that having friends boosted their confidence and provided them with mental support during times of stress and anxiety. What? Anxiety. Anxiety. However, anxiety là sự lo lắng, sự lo âu. Anxiety, stress and anxiety. However, only a few suggested that having friends in school had a major influence on their academic performance. Academic performance, thành tích học hành. Academic liên quan đến academy, academy, học viện. Academic thuộc về học hành. Performance ở đây là thành tích nha, chứ không phải là sự trình diễn đâu. So on the other hand, mặt khác thì sao? Khi mà nhắc tới bạn bè và những mối quan hệ, những mối connection, những cái sự kết nối á, the majority, phần đông những người respondent, to respond, hồi đáp. Thì respondent là người hồi đáp. Phần đông những người hồi đáp họ đồng ý rằng trường học thật sự có cung cấp một cái nơi để gặp gỡ, a meeting place for them, để mà network, động từ to network, tạo mối quan hệ, to network, tạo mạng lưới, tạo mối quan hệ, with useful future work partners, với những người làm việc chung trong tương lai mà rất là hữu ích, và đồng nghiệp trong tương lai, co-workers in the future. Họ cũng emphasize, nhấn mạnh, thì là danh từ là emphasis, sự nhấn mạnh, emphasis. Họ cũng emphasize, họ cũng nhấn mạnh cho sự thật hiển nhiên rằng cái chuyện mà có bạn bè, having friends, boosted their confidence. To boost, boost là gì ta? Nâng cao hả? Nâng cao, cải thiện cái sự confident, sự tự tin. Nó nâng cao, nó cải thiện cái sự tự tin của họ và cung cấp họ với cái mental support, sự hỗ trợ tinh thần during times of stress and anxiety, trong những cái thời mà bị căng thẳng và lo âu.
Tuy nhiên, only a few suggested that, chỉ có một vài người họ mới đề nghị một điều rằng cái chuyện có bạn bè trong trường đã có một cái tác động ảnh hưởng lớn lên trên cái thành tích học tập của họ mà thôi. Chỉ có một vài người nói vậy thôi. Only a few people said that. Now, okay, let's do this one. According to the passage, dựa vào cái đoạn này thì sao? Number one, do people feel that their school prepare them well for their future work? Con người ta có cảm thấy rằng cái trường học của họ chuẩn bị họ đủ tốt cho cái công việc tương lai của họ hay không? Yes, no, no information. Number two, does the increase, danh từ, is a noun. Does the increase in life pace cause people to think badly about the school system? Liệu cái sự gia tăng về cái nhịp điệu cuộc sống hay là tốc độ cuộc sống nó có gây ra con người ta nghĩ xấu về hệ thống trường học không? Number three, do technological developments play a role in making school change? Những sự phát triển về công nghệ có đóng một vai trò trong chuyện làm cho trường học nó thay đổi không? Number four, does the author suggest that school has not been able to perform its function well? Cái người tác giả này có đề nghị, có nói một điều rằng trường học đã không thể thực hiện những chức năng của nó tốt. Number five, when students are lost in their studies, did they get help from their school? Khi mà sinh viên học sinh bị lạc lõng trong chuyện học của họ. Lost is an adjective. Lost in their studies. Lạc lõng, lạc lối, lạc lõng trong chuyện học của họ. Did they get help from their school? Thì họ có nhận được sự giúp đỡ từ trường học của họ không? To get help, nhờ sự giúp đỡ. Nhờ sự giúp đỡ. Did they get help from their schools? Có nhờ sự giúp đỡ của trường không? Number six, did the teachers encourage students to be studious? So, study. So basically, study is a verb. The adjective is studious. Studious là chăm học. Những người giáo viên có khuyến khích học viên của họ, học sinh của họ để mà chăm học không? Study a lot, học nhiều lắm. Number seven, in professional fields, trong những cái mảng chuyên ngành, do students also acquire their knowledge through practical work? Trong những ngành chuyên ngành, những sinh viên học sinh cũng nhận được kiến thức của họ thông qua những cái việc là thực hành không? Number 8. Did a large percentage, percent là cái dấu phần trăm này nè. So percentage là tỷ lệ phần trăm. Did a large percentage of students feel that they required more training? Liệu có phải là một lượng phần trăm rất là lớn của sinh viên học sinh cảm thấy rằng họ cần nhiều cái huấn luyện hơn không? To require means to need. Có cần huấn luyện nhiều hơn không? Phần đông học sinh có cảm thấy vậy không? Number 9. In case of having difficulties in their mental health. Mental health. Sức khỏe tinh thần. Trong trường hợp gặp khó khăn trong sức khỏe tinh thần của họ, did making new friends in school help students? Cái chuyện mà có nhiều bạn trong trường có giúp những sinh viên học sinh hay không? Number 10. Is making friends in school useful for networking? Tạo mạng lưới tức là looking for work partners, tìm những người làm việc chung. Thì chuyện kết bạn trong trường có hữu ích trong chuyện networking, giúp kết bạn để là tìm người làm chung hay không? Number 11. Oh no, there's no number 11. Okay, class. Now let's spend 2 minutes. No, 3 minutes to do this.
Các bạn đọc lại cái đoạn này đi. Just read this again and then try to do this, okay? You have 3 minutes. 3 phút bắt đầu. Alright, so question number 1. Do people feel that their schools prepare them well for the future work? No. Class? The answer for this one is no. Of course they don't feel that. Number 2, does the increase in life pace cause people to think badly about the school system? No. It's no information because here they say that increased pace of life, it forced the school to adapt to these changes. However, there was no information whether people think badly about the school system because of the increase in life pace. Chỗ này nó nói là gia tăng tốc độ cuộc sống nè, và nó gây ra sự thay đổi của những cái chương trình học trong trường, nhưng mà chẳng có vấn đề, không có cái chuyện gì ở đây nó nói về cái chuyện mà con người ta suy nghĩ xấu về hệ thống trường học đó, bởi vì sự gia tăng về nhịp sống đó. So number 2 is no information. Number 3, do technological developments play a role in making school change? Yes. Of course, they do, so it's a yes. Number 4, does the author suggest that the school has not been able to perform its function well? No information. Well, look at this one. This poses a question: has traditional schooling become obsolete in this modern era? And look at the whole idea in this first paragraph. Các bạn nhìn cái câu hỏi đó đi và nhìn vào cái ý tưởng, cái ý một cả nguyên cái đoạn này nó nói là cái gì? Có phải nó hoài nghi về cái vai trò của trường các bạn? Yes. The whole idea of this paragraph, the first paragraph, is they doubt, họ hoài nghi. They doubt the role of the school. So it imply that the author suggested the school has not been able to perform its function well. Hàm ý tại sao nó nghi ngờ như vậy? Tại vì cái người tác giả này chỉ ra rằng trường học nó đã không thể nào mà thực hiện cái chức năng của nó tốt được. Cho nên câu này là mình phải xem cái hàm ý của cả cái đoạn đó là cái gì. You have to look at what the general idea of the whole paragraph. So number 4, it's yes. Yes. See, it's getting more difficult now. Các bạn phải suy nghĩ logic hơn nha. Phải xem cái đại ý của cả đoạn. Ý nó là cái gì mới biết được cái ý tác giả là cái gì. You have to look at the general idea, not just every little pieces of information. Không chỉ nhìn vào những cái miếng thông tin nho nhỏ xinh xinh, mà các bạn phải nhìn vào cả cái đại ý của cả đoạn nữa cơ. Okay. Number 5. When students are lost in their studies, ủa sao các bạn tắt mic hết vậy? Turn on your microphone, please. When students are lost in their studies, did they get help from their schools? No. Are you sure? Number 5 is no information. Nó không có nói về chuyện này. There was no information about this. No là khi nó hoàn toàn đối nghịch trong bài, mình thấy rõ ràng nó nghịch lại. Còn no information là không hề có thông tin chuyện này nha. So when it's a no, you can see the information is the opposite of the question here. But no information when there's no information about that. Number 6. Did the teachers encourage students to be studious? Mình phải dựa vào cái nội dung trong bài nha. You have to base on the reading, okay? Number 6, it's a yes. Why? Because here they say that keep them on their study path, right? Yes. Giữ họ trong con đường học hành, đi thẳng một đường vậy. Tức là khuyến khích học, chăm học. Keep them on their study path, which means studious. Encourage students to be studious. Cho nên câu này là yes. So this number 6 is a yes. 7. In professional fields, do students also acquire their knowledge through practical work? Yes. Are you sure?
Yes. Number 7 is no information. Tại sao lại không có thông tin này? Because look at this one. Mấy bạn ơi, mấy bạn không có cái đọc hiểu, các bạn có vấn đề rồi. If you have a problem with reading comprehension. If you have a problem with reading comprehension, đọc hiểu, you will have a problem with answering this. Where is that? Now, profession, with the exception of professional fields such as medicine and biology, but there was no information whether you can achieve the knowledge by practical means in those fields. Cái này nó không hề có thông tin gì về chuyện là mình cũng có thể có được cái kỹ năng thông qua cái chuyện practical, qua chuyện practice. Cho nên chỗ này rõ là no information mới đúng, so it's no information. Okay. Number 8. Did a large percentage of students feel that they require more training? Một lượng phần trăm lớn sinh viên học sinh có cảm thấy họ cần thêm huấn luyện không? Yes. Number 8 is a yes, because here, look at this one. 45% is satisfactory. 40% complain a lot of things that are not adequate practice. You see, 40% phàn nàn là không đủ lượng luyện tập, tức là phần này phần lớn còn gì nữa. 40% is the majority already. 40% là phần lớn rồi. So this is a yes. Number 8 is a yes. Number 9. In case of having difficulties in their mental health, did making new friends in school help students? Có giúp không mọi người? Yes. Chuyện có nhiều bạn ở trường có giúp sinh viên học sinh không? Về sức Yes. khỏe tinh thần không? Number 9 is a no. Why? Because look at this one. Confidence. No. They emphasize on the fact that having friends boosts their confidence, provide them with mental support during time of stress and anxiety. Có cung cấp họ với cái sự hỗ trợ tinh thần trong thời điểm căng thẳng và lo lắng. Okay, but why here it's a no? Tại sao số 9 này là no? It's a making new friends, not having already having friends. Nó kêu là kết bạn mới, chứ còn trong trường hợp trong cái bài nó là ghi là đã có bạn sẵn rồi thì nó giúp đỡ. Stress and anxiety, basically those are difficulties in their mental health. Yes. However, making new friends in school, does it help students? It's a no. Okay. Moment. Có một vấn đề ở đây. There's a problem here. Provided them with mental support during time of stress and anxiety. Cái chuyện có bạn thì là nó ủng hộ tinh thần, nhưng mà cái câu này nó nói về chuyện có bạn mới. Đó, các bạn nhìn kỹ đi, cái chuyện có bạn mới. I think number 9 here can be no information because they did not mention about new friends. However, number 9 can be a yes as well. Cái câu số 9 này có thể là yes nha, hoặc là no information nếu mình nhắm vào cái chuyện new friends như thế này. So, okay, number 10. Is making friends in school useful for networking or looking for work partners? Yes. Of course it is. Number 10, but number 10 is no information. Why? Look at this one. Why? Looking for work partners. Major influence. Influence. See, the majority of the respondents agree that the school did provide a meeting place for them to network with useful future work partners and co-workers. Những người mà làm việc chung trong tương lai và đồng nghiệp hữu ích, một cái nơi để gặp mấy người đó thôi. So, is it useful for networking? Look for work partners. Why is it no information? Because look at the context of this question. Hãy nhìn vào cái ngữ cảnh câu này. Liệu chuyện kết bạn trong trường có hữu ích trong chuyện
tìm những người làm việc chung với nhau không? Thì những bạn này chỉ mới là sinh viên thôi, đâu có tìm được những người làm chung với nhau được đâu. Nó phải là những người làm chung trong tương lai. Mọi người hiểu không? Cho nên á, nó tricky. Mấy bạn phải nhìn kỹ từng chữ, nó đều có nghĩa của nó cả. So you have to be very strict, very, very careful. These people were in school, they were students, so they could not look for work partners at that time. You are only looking for work partners when you already work. Khi mình đã làm rồi thì mình mới tìm work partners. So that's why it's no information. Number 10 is no information. Okay, 1.5. You have to listen to audio files 8 and answer the following question. Đây, bây giờ mới đến đoạn đọc nè, đoạn nghe nè. Number 1. Do Matthew and Helen know why Jacob goes home late? So Matthew and Helen is a father and a mother. Người cha và người mẹ. Hai người này có biết lý do tại sao Jacob lại đi về nhà trễ, lại về nhà khuya không? To go home late. Đi về nhà khuya. Number 2. Does Helen think that the new studying environment has a good effect on Jacob? Liệu Helen có nghĩ rằng có một cái môi trường học mới đã có một tác động tốt lên Jacob? Number 3. Is Jacob an outgoing, hay đi ra ngoài? Outgoing tức là thân thiện, hay đi ra ngoài. Is Jacob an outgoing person? Jacob có phải là người hướng ngoại hay đi ra ngoài hay thân thiện không? Number 4. Do Matthew and Helen have an issue with Jacob being gay or homosexual? To have an issue with, có vấn đề với cái gì đó. Liệu Matthew và Helen có vấn đề gì với Jacob là người đồng tính hay không? Homosexual. So basically means homo là cùng nhau, cùng đồng cái gì đó. Cùng đồng cái gì đó. Homosexual, người đồng giới, thích người đồng giới. So homosexual, đồng tính, thích người đồng giới. Hai người này có vấn đề gì với Jacob mà con họ là người đồng tính không? Number 5. Does Helen have a problem with dating apps? To have a problem with, có vấn đề với cái gì đó. Dating apps. Dating apps, những app hẹn hò. Helen có vấn đề với những app hẹn hò không? Number 6. Was Helen worried when she saw condoms in Jacob's pants? Bao cao su Helen có lo lắng gì khi cổ nhìn thấy những bao cao su trong cái quần của Jacob không? In Jacob's pants. Number 7. Has Tina gotten over her breakup? To get over something means vượt qua được cái gì đó. For example, to get over a breakup, vượt qua được cuộc chia tay. Bài mặn lắm. My of course my lesson is very salty. I know that, very salty. Bài mặn cực kỳ. Has Tina gotten over her breakup? Tina có vượt qua được cú chia tay của cổ không? And catchy, và rất là bắt mắt, bắt tai. Recovered emotionally, nó gọi là hồi phục về mặt cảm xúc. After ending a relationship, sau khi mà kết thúc một mối quan hệ. Number 8. Does Helen think poorly of Tina's current boyfriend? Helen có suy nghĩ rất là tồi tàn, tức là nghĩ xấu. To think poorly of someone, nghĩ xấu về ai đó, thì sẽ có là to think good of someone, nghĩ tốt về ai đó. Does Helen think poorly of Tina's current boyfriend? Helen có suy nghĩ rất xấu về cái bạn trai hiện tại của Tina không? Number 9.
Okay, Ian, you can go now. Number 9. Does Matthew agree with Tina getting rid of her ex-boyfriend? To get rid of someone means đuổi ai đó đi, đá ai đó ra khỏi một mối quan hệ. Does Matthew agree with Tina getting rid of her ex-boyfriend? To leave someone for good. Rời ai đó, rời luôn á, đi luôn á. To leave someone for good. Rời bỏ ai đó mãi mãi. Rời luôn, đi luôn á. Matthew có đồng tình với Tina đá cái bạn trai cũ của cổ không? Number 10. Did Matthew's previous boyfriend, Garrett, badmouth about Matthew's family? Cái miệng xấu, to badmouth someone. Nói xấu ai đó. Bạn trai cũ của Matthew, tức là Garrett, có nói xấu về gia đình của Matthew không? Number 11. Does Helen show sympathy? To show sympathy. Sim là cùng nhau. Sim là same á, là đồng cái gì đó. Sympathy là đồng cảm. Thể hiện sự đồng cảm. When she heard that what Matthew said. Liệu mà Matthew có thể hiện sự đồng cảm khi mà cổ đã nghe những điều Matthew đã nói không? Bài này không dễ đâu mọi người. It's not easy. And then you have to read aloud audio files 8 and learn the necessary vocabulary and expression. Sau đó là đọc to audio file 8, học những cái từ vựng và biểu đạt cần thiết thôi. Ok các bạn, let's do it. We have only like 20 minutes left. Cố gắng làm xong nha. Try to finish this one. Okay, let's listen 3 times. Nghe 3 lần nha. 8. Matthew and Helen are talking about their children, Jacob and Tina. Moment. Rồi, nghe đầu tiên là 90, 80% nha. Just 90, 80 and then 100%. Okay. I'll let you listen to it, okay? While I take care of my cat, she's been misbehaving. Mèo hư quá đi. Oh my god. Now let's do it. Matthew and Helen are talking about their children, Jacob and Tina. Do you think Jacob is hanging out with the right friends? Recently he's started coming home really late every night. I don't know for sure, but since he moved to the new school, he seems to really enjoy it. I guess he has found his right place to study then. Maybe, but since he came out to us 2 years ago, he's been wanting to meet someone, but hasn't found a boyfriend yet. I think he should try going out more, or maybe even sign up for some dating apps. Maybe he has found someone suitable, but just hasn't told you yet. I found some new condoms in his pants when I was doing the laundry the other day, which surprised me. I think it's a good sign that he knows how to protect himself against STDs, so I don't think you need to worry too much. How about Tina? Yeah, Tina is doing okay with her current boyfriend. After the breakup with her ex, she was really upset for ages. Poor thing. But I wasn't unhappy because that guy was a really bad influence on her. He smoked a lot, and I didn't like it at all. He also flirted with several of Tina's friends, which really wasn't cool. So it's good that she finally got rid of that guy then. It reminds me of the abusive relationship that I was in 20 years ago. I think I told you about it before. Garrett was nice to me at first, but when I was living with him, he made fun of my looks and criticized me a lot, and that made me feel really bad about myself. He also talked badly about my mum and my dad too.
You're lucky you got out of that relationship. He was such a terrible influence on you. Matthew and Helen are talking about their children, Jacob and Tina. Do you think Jacob is hanging out with the right friends? Recently he's started coming home really late every night. I don't know for sure, but since he moved to the new school, he seems to really enjoy it. I guess he has found his right place to study then. Maybe, but since he came out to us 2 years ago, he's been wanting to meet someone, but hasn't found a boyfriend yet. I think he should try going out more, or maybe even sign up for some dating apps. Maybe he has found someone suitable, but just hasn't told you yet. I found some new condoms in his pants when I was doing the laundry the other day, which surprised me. I think it's a good sign that he knows how to protect himself against STDs, so I don't think you need to worry too much. How about Tina? Yeah, Tina is doing okay with her current boyfriend. After the breakup with her ex, she was really upset for ages. Poor thing. But I wasn't unhappy because that guy was a really bad influence on her. He smoked a lot and I didn't like it at all. He also flirted with several of Tina's friends, which really wasn't cool. So it's good that she finally got rid of that guy then. It reminds me of the abusive relationship that I was in 20 years ago. I think I told you about it before. Garrett was nice to me at first, but when I was living with him, he made fun of my looks and criticized me a lot, and that made me feel really bad about myself. He also talked badly about my mom and my dad too. You're lucky you got out of that relationship. He was such a terrible influence on you. Cái bài này không có khó ha. It's not that hard, isn't it? Okay, so to save time, let's go directly to audio files. Tiết kiệm thời gian mình qua đó luôn đi. So, let's go there now. My school, okay. Nghiêm đọc đi. Matthew and Helen are talking about their children. Matthew and Helen are talking about their children. Talking about their children. Talking about their children, Jacob and Tina. Jacob and Tina. So you think Jacob is Jacob and Tina. Jacob and Tina. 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 Matthew, do you think Jacob is hanging out with the right friends? Do you think Jacob is hanging out with the right friends? Recently, he started coming home really late every night. Matthew and Helen đang nói chuyện về những đứa con của họ là Jacob và Tina. Em có nghĩ rằng Jacob đang chơi với lại những cái đường bạn tốt không, người bạn đúng đắn không? Recently, gần đây con nó bắt đầu đi về nhà khá là trễ mỗi đêm. He started to coming home really late every night. I don't know for sure. I don't know for sure, but I don't know for sure. I don't know for sure, but since he moved to the new school, he seems to really enjoy it. He seems to really enjoy it. I guess he has found his right place to study then. I guess he has found his right place to study then. I don't know for sure. Em cũng không biết rõ nữa. Nhưng mà từ khi mà con nó moved to a new school, con nó chuyển trường. To move to a new school là chuyển trường, chuyển thôi, học trường mới á. He seems to really enjoy it. Con nó thì con có vẻ như là rất là thích nó. Em đoán là con đã tìm được một cái nơi tốt để học rồi. Okay, Phúc please.
Maybe, but since he came out to us. Maybe, but since he came out to us. But since he came out to us. But since he came out to us. But since he came out to us 2 years ago. 2 years ago, he has been wanting to meet someone. He's been wanting to meet someone, but hasn't found to a meet, body. To meet someone. Meet someone, but hasn't found a boyfriend yet. Hasn't found a boyfriend yet. I think he should try going out more, or maybe even sign up for some dating app. For some dating app. Maybe, chắc vậy đó. Nhưng mà từ khi mà con came out, so basically to come out to someone. What does it mean? To come out to someone means like thổ lộ, tâm sự là mình là người trong giới LGBT với một ai đó. Come out, cái từ này các bạn cũng chắc biết mà. Since he came out to us 2 years ago. Từ khi con come out với chúng ta 2 năm về trước, con đã và đang muốn là gặp ai đó nha. To meet someone means like to meet someone là muốn làm quen với ai đó. Không phải muốn gặp đâu, muốn gặp tức là muốn làm quen với ai đó đó. So to meet someone means like he want to start a relationship. To start a relationship with someone. But hasn't found a boyfriend yet. Nhưng mà con vẫn chưa kiếm được bạn trai nữa. Em nghĩ là con nên ráng sao mà đi ra ngoài nhiều hơn. Try going out more. Hay là chắc là sign up, đăng ký một trong những cái app mà hẹn hò đi. Okay, Phúc please. Maybe he has found someone. Maybe he has found someone suitable, but that hasn't told you yet. I found some new condoms in his pants when I was doing the laundry. Doing the laundry is the order. Laundry. Which the laundry. Surprised me. Which surprised me. Laundry. Okay, maybe có thể là con đã kiếm được ai đó rồi, một ai đó phù hợp rồi, suitable, nhưng mình vẫn chưa có nói chuyện với anh nữa. Em thấy một vài cái bao cao su mới trong cái quần của con khi mà em đi giặt đồ ngày kia đó, mà điều này đã làm em rất là ngạc nhiên. Okay, more please. I think it's a good sign that he knows how to protect himself against STDs, sexually transmitted diseases. I think it's a good sign that he knows. A good sign, good, kéo dài, a good sign. A good sign that he knows how to protect himself against STDs, sexually transmitted diseases. Sexually transmitted diseases. Sexually transmitted diseases. So I don't think you need to worry too much. I don't think I need to worry too much. How about Tina? I don't think you need to worry too much. I don't think you need to worry too much. How about Tina? Anh nghĩ đó là một cái dấu hiệu tốt. It's a good sign. It's a good sign. Nó là dấu hiệu tốt rằng con biết cách nào bảo vệ bản thân khỏi STD, tức là những bệnh mà được lây truyền qua đường tình dục, sexually transmitted diseases. Cho nên anh không nghĩ là em cần phải lo quá nhiều đâu. Vậy thì Tina thì sao nào? Yeah, Tina is doing okay with her current boyfriend. After the breakup with her ex-boyfriend, she was really upset for ages. She was really upset for ages. Poor thing. But I wasn't unhappy because that guy was really bad influence on her. He smoked a lot. He smoked a lot. He smoked a lot.
He and I smoked a didn't lot. like it. He smoked a lot. He smoked a lot. Nói âm đó. He smoked He smoked a lot and I didn't like it at all. and I didn't like it at all. He smoked. Tại vì ed này là âm t cuối đúng không? Không rung lên. He smoked. Thì tờ đó đi với là he smoked a lot. He smoked a lot and I didn't like it at all. He smoked a lot and I didn't like it at all. He also flirted with several of Tina's friends. He also flirted with several of Tina's friends, which really wasn't cool. Which really wasn't cool. Okay, yeah, Tina đang ổn mà it's doing okay. She's doing okay. She's doing okay. Con bé ổn mà. Đang ổn mà với lại cái bạn trai hiện tại của bé. Sau cái cú mà chia tay với lại bạn trai cũ ex-boyfriend, con bé đã rất là upset. Upset means like giận, rất là giận. Cho hàng thập kỷ một cách nói phóng đại. This is like exaggeration, just an exaggeration, một sự phóng đại thôi. Poor thing, tội con quá. Nhưng mà em đã không vui lắm. Em đã không vui, phủ định kép nè, so double negative. I wasn't unhappy means I was happy. Tức là em rất là vui đó. Em đã không vui, tức là em đã rất vui. Bởi vì cái thằng đó nó đã một cái ảnh hưởng rất là xấu lên trên con bé. He smoked a lot. Thằng cha đó nó hút thuốc nhiều lắm. Và em đã không có thích điều đó chút nào hết á. Cái gã này đã flirted, gã này đã đá lông nheo với lại nhiều cái đứa bạn của Tina luôn, mà điều này không có cool, không có ổn chút nào đâu nha. It wasn't cool. Điều này không được nha. Không ổn nha. Okay, who's next? Ai đến được ai nè? Tú nè. So it's good that she finally got rid of that guy then. Bật mic Tú ơi, your microphone. Okay. Ủa Tú bị sao vậy? What's wrong with him? Okay, fine. Mơ please. So okay, you did. Ủa khoan, hình như Mơ vừa đọc, sorry. Okay, Nghiêm please. So it's good that she finally got rid of that guy then. So it's good that she finally got rid of that guy then. It reminds me of the abusive relationship. It reminds me of the abusive relationship that I was in 20 years ago. I think I told you about it before. You're right. Was nice to me at first, but Garrett was nice to me at first. Was nice to me at first, but when I was living with him, he made fun of my looks and criticized my looks and criticized me a lot. And criticized me a lot. And that made me feel really bad about myself. And that made me feel really bad about myself. He also thought badly about my mom and my dad too. Yeah, you're lucky you got out of that relationship. You're lucky you got out of that relationship. He was such a terrible influence on you. Okay, very good, thank you. So, vậy thì đây là một điều tốt rằng là con bé đã cuối cùng got rid of that guy, cũng đã đá được cái thằng cha đó rồi. It reminds me, điều này làm cho anh nhớ lại về cái mối quan hệ lạm dụng, mối quan hệ rất là tệ, mối quan hệ mà lợi dụng, lạm dụng mà anh đã dính vào 20 năm về trước. Anh nghĩ là anh có nói em về chuyện đó trước đây. Garrett, tức là hai người đàn ông này, of course. Garrett đã rất là nice, đã rất là
Chơi tốt, đã rất là tốt với lại anh lúc đầu. Nhưng mà when I was living with him, khi mà anh đang ở với ảnh á, thì cái anh này made fun of my look. To make fun of something or someone. Trêu chọc ai đó hoặc cái gì đó. He made fun of my looks. Anh này đã trêu chọc cái diện mạo, cái ngoại hình của tôi, của anh. Và criticize, to criticize someone. Chỉ trích ai đó, và chỉ trích anh rất là nhiều. Và điều đó làm cho anh trở nên cảm thấy rất là tệ về bản thân. Cái anh này cũng nói chuyện rất là tệ về má hoặc là ba của anh luôn. Tức là cái ông Matthew này á, ông cũng từng có mối quan hệ đồng tính. So Matthew also had a homosexual relationship before. You are lucky you got out of that relationship. To get out of a relationship. Thoát được khỏi một mối quan hệ. Anh may đó, you are lucky. Anh may là anh ra được khỏi cái mối quan hệ đó đó. Cái thằng cha này đúng là một cái ảnh hưởng tồi tệ lên trên anh. He was such a terrible influence on you. Các bạn hỏi gì không? Any question? Dạ không. Okay, good. So, do Matthew and Helen knows why Jacob goes home late? Có biết tại sao con đi về nhà trễ không? No. They don't. They just guess, right? Họ chỉ đoán thôi. So, basically, it's a no. They don't know. Number 2, does Helen think that the new studying environment has a good effect on Jacob? Yes. Môi trường làm việc mới, môi trường học hành mới có tác động tốt lên Jacob. It's a yes. Very good. It's a yes. Number 3, is Jacob an outgoing person? Có phải một người hay ra ngoài không? The answer is a no. Why a no? Because recently he started coming home really late every night. So it's just something that recently happened. Normally he does not do that. Nó chỉ là một điều mà gần đây anh mới bắt đầu đi ra ngoài về nhà rất là trễ thôi, chứ thường thì anh không làm như vậy. And then I think he should try going out more. So it means that Jacob is not outgoing. Cái chỗ này nó nói là anh nghĩ rằng con nên đi ra ngoài nhiều hơn. Tức là Jacob đâu có hề outgoing. So that's why Jacob is not an outgoing person. No, it's a no. Số 3 là no. Number 4, do Matthew and Helen have an issue with Jacob being gay or homosexual? No. Họ có vấn đề với chuyện đó không? Với chuyện con là người đồng tính không? Có vấn đề gì không? Không, các bạn phải xem cả cái nội dung của cả bài, cái thái độ họ ra sao. You look at the whole audio files. What is their attitude? Is it good? Good. Cả cái bài thái độ của họ hoàn toàn rất cởi mở và không hề có chuyện gì cả. So the whole audio files, the whole listening part, their attitude was very open, rất là mở luôn á. And they didn't have any problem. So number 4, it's no, they don't have any problem. Number 5, does Helen have a problem with dating apps? Cô Helen có vấn đề gì với những cái app hẹn hò không? No information. Well, there's no information because, see, Matthew said something about sign up for dating apps, yeah? But Helen didn't answer that. Cái cô Helen này, ông Matthew này, ông có nói về chuyện mà đăng ký một số cái app hẹn hò, nhưng mà cô Helen cô không hề nói về chuyện, không hề bàn về chuyện đó cả. So no information, yeah. Không biết được là cô có vấn đề gì với dating app không, cho nên là no information. Tại vì nó đâu có câu chuyện, đâu có thông tin này đó. So there was no information about whether Helen have a problem with dating apps. Number 6, was Helen worried when she saw condoms in Jacob's pants? Cậu có lo không? Có. Yes. Có lo, of course. Cái thái độ của trong cái câu chuyện này là cô có lo. So her attitude in the story, she was worried. So 6 is yes. 7,
Has Tina gotten over her breakup? Tina có vượt qua được cái cuộc chia tay của cổ chưa? The answer it's a no. It's wait, is it a no information, right? Because see, after the breakup with her ex, she was really upset for ages. And then she finally got rid of that guy. But okay, so here they say that she was really upset for ages. Cô vẫn còn rất là cô đã rất là giận, giống như vẫn còn tức lắm. But still, there was no information whether she gotten over her breakup or not, right? Cô vẫn còn tức nhưng mà chưa có một cái thông tin gì về cái chuyện cô đã vượt qua được là cái chuyện chia tay hay chưa, đúng không các bạn? Nhiều khi ta vượt qua rồi ta vẫn tức. Sometimes you got over a breakup but you still angry, you know? So 7, it's no information. Nó không có thông tin về chuyện cô đã vượt qua được chưa. So there was no information about whether she overcame it. Number 8. Does Helen think poorly of Tina's current boyfriend? Helen có nghĩ rất là xấu về bạn trai hiện tại của Tina không? Bạn trai hiện tại nha. No. So Helen only talked bad about Tina's ex-boyfriend but not current boyfriend, right? So number 8 is no information, không có thông tin gì về chuyện có suy nghĩ tệ hay không. Nhưng mà phải coi là cổ có nói tốt về khi bạn trai hiện tại của Tina không nha. You have to see if Helen think good about Tina's current boyfriend or not. There was no information, right? Không hề có thông tin về chuyện đó. Mình phải coi là cổ không nói gì, hay là cổ có nói xấu hay nói tốt về cái người đó hay không. You have to see whether she said nothing or she said good or bad about that person or not. Các bạn hiểu không? Chọn giữa cái no với no information nó không dễ nha. Mình phải biện luận. You need to think logically to choose no and no information. Okay. Number 9. Does Matthew agree with Tina getting rid of her ex-boyfriend? Ông Matthew có đồng tình với chuyện Tina đá bộ cũ không? Yes. Look at this one. So it's good that she finally got rid of that guy then. Cho nên ông này ông đồng tình, ông thấy là tốt mà. He agreed because he said it's good. So it's a yes. No. Number 9 is a yes, yeah. Number 10. Did Matthew's previous boyfriend, Garrett, bad mouth about Matthew's family? Bạn trai trước đây của Matthew là Garrett. Có nói xấu về gia đình của Matthew không? Có nha, khúc đó. Basically it's a yes. Because you can see here. Garrett was nice to me at first. He made fun of my looks and criticized me a lot. He talked badly about my mom and my dad. Đó, nói xấu gia đình ảnh là đó. So that's here. That's why it's a yes. 10 là yes. Number 11. Does Helen show sympathy when she heard what Matthew said? Cô Helen có đồng cảm khi cô nghe những điều mà Matthew nói không? Cái thái độ. Look at her attitude. Nhìn thái độ của cô. Có đồng cảm không? Yes, she was sympathetic. Because she said, you are lucky you got out of the relationship. Anh may là anh ra khỏi cái mối quan hệ đó đã. Tức là cô có thái độ đồng cảm. So it means she was sympathetic of that relationship. Very good. Mọi người hiểu không? You understand this? Không, mà hỏi thiệt, mọi người có hiểu bài này không? You understand this or not? Dạ. Nó hơi khó phải không đâu? Nó vừa mặn mà nó vừa catchy mà lại vừa khó phải không đâu? This lesson is difficult, yes. It's salty, yes. Catchy, yes. Okay, I think that's it. Rồi, nhưng mà coi lại lần nữa là ok. Okay, if you watch the video again, you'll be okay. Coi lại video là sẽ ổn thôi. Okay. Rồi, ngủ nha. So it's time to sleep now. I'll see you class. See you on Friday. Thứ 6 mình học grammar bài số 5 nha. So Friday we do grammar number 5, yeah. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button
so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.